bên xưởng họ cũng báo là những cái chất liệu của cái màu này, cái màu này nó là những cái màu mà nó rất là cũ rồi. Cái góc chiếu ở đây là khi mà chiếu này nó sẽ tạo thành một góc 50 độ. Cho nên là các bạn chú ý cái điểm này nếu mà làm một cái hốc nhỏ để cho các em bé ha. Đợt này thì bọn mình cũng sẽ quyết định là được phân tường luôn. Hai cái toilet nặng nhất là hai cái phần sườn nặng nhất thì gần như là đã hoàn thành rồi. Bọn mình đang phải mang những cái miếng gỗ mà bọn mình những cái màu lựa được trên cái catalog ấy và mang về đây để ướm. Mọi người thích màu nào hơn? Mình đang nghiêng về màu này. Là lúc đầu á thì bọn mình có lựa chọn cái tấm laminate này. Thì cái này ý, thì để mà an tâm trước thì mình đã làm test trước cho cửa hàng ở 22 ở Hà Nội rồi. Bây giờ ý, thì thường mọi người sẽ làm những cái gam màu nó hơi thiên về màu kiểu sáng như kiểu cái chất liệu màu gỗ như này này. Đó. Thế nhưng mà mình lại không thích cái gam màu sáng lắm, mình muốn nó gam màu trầm đi. Tức là về màu sắc nhất thì nó hoàn toàn ok, đúng cái gam màu mà mình thích. Nó không bị kiểu đỏ quá mà nó cũng không bị kiểu nâu quá. Và một cái nữa mà mình cũng thấy rất hài lòng của nó khi mà mình đã lên hoàn thiện ở 22 ấy, đấy là nó không bị hiện quá nhiều cái mắt gỗ ấy. Mình khi mà mình ra hiện trạng thực tế thì mình thấy nó có một vấn đề, đó là cái lớp của nó, mọi người thấy không? Nó hơi bị xương đây, bố phải quay kiểu như này. Nó sẽ hơi kiểu có một cái lớp phủ xương Nó như kiểu một lớp cán ni lông ở ngoài mọi người. Cái lớp này thì nó sẽ đỡ bị xương hơn này. Mặc dù nó có bóng nhá, tại vì nó là gỗ công nghiệp thì chắc chắn nó sẽ có bóng. Nó sẽ kiểu phủ mờ lì lên ấy, cho nên là khi mà với cái hiệu ứng ánh đèn nó dọi xuống ấy thì trông nó sẽ hơi có một cái lớp xương mà bọn mình thì phải quay chụp rất là nhiều, cho nên là những cái yếu tố về kiểu mặt thẩm mỹ là bọn mình quan tâm cực kỳ nhiều. Cuối cùng là bọn mình quyết định là bọn mình sẽ đi tìm màu khác. Thì bây giờ mình sẽ có mấy sự lựa chọn ở đây. Thì quan trọng nhất là nó phải về tông màu và nó bề mặt. Nếu mà làm mảng lớn và nhiều mắt gỗ thì mình cũng đang hơi phân vân ở cái đấy. Với cái này thì nó sẽ nghiêng cái tông nâu nhiều hơn, cái này thì sẽ nghiêng tông cam đỏ nhiều hơn. Có một cái lưu ý cho mọi người khi mà mọi người có chọn làm gỗ, có thể do cái tính của bọn mình nó cũng hơi bị tỉ mỉ một chút xíu. Đấy là bọn mình thấy rằng là xem ở trên cuốn catalog ấy thì nhiều khi nó chỉ là một cái mảng rất là nhỏ thôi. Mình không thể nào mình xem qua cái bảng đấy để mà chốt được. Cho nên là bọn mình có nhờ bên gỗ họ gửi cho bọn mình từ kho đến cái mảng như thế này thì để mình ốp lên tường, mình xem khi mà nó ở cái bề mặt to hơn và với cả là để đo với cái ánh sáng tự nhiên cũng như là cái bầu đèn thì nó sẽ ra chuẩn hơn. Đó thì đấy là cái kinh nghiệm của bọn mình đến bây giờ. Và tất nhiên là khi mà mình làm một mảng gỗ lớn như thế này thì cái rủi ro chắc là sẽ vẫn có. Còn màu này nhá, bạn nhìn ở trên hình này xem này. Bạn nhìn cái này ở trên hình xem. Anh thấy nhá. Đây những cái răm này. Đấy thì của vợ. Anh thấy nó bị đây, mẹ nhìn trên màn hình đấy nhá. Sẽ thấy nó nhiều những cái lốm đốm đen. Với những cái lốm đốm đen này. Cái này trông nó mịn màng và nó xinh xắn hơn. Mọi người vote cái gì? Cái màu trắng ở dưới là bọn mình sẽ làm cái hệ tủ tivi mà đối diện ở giường ngủ để cho ốp cái tivi này lên. Đấy. Còn bây giờ đang phân vân giữa hai cái màu gỗ này để làm mảng gỗ này. Cá nhân bố vẫn thích màu này hơn rất nhiều. Cái màu này thì vợ cũng thích, nhưng mà vợ thì chỉ đang lo là khi lên cả một cái mảng lớn lên nó sẽ đang hơi khác với cả concept đồ decor lúc đầu vợ đang chọn. Thực ra thì laminate thì nó sẽ làm cái chất liệu mà nó tốt và nó xịn hơn, cao cấp hơn rất là nhiều, nhưng mà đi kèm với nó thì cái giá thành cũng tương đối là cao. Theo cái dự tính của vợ chồng mình ấy thì bọn mình sẽ chỉ ở căn nhà này thêm khoảng độ trong tầm khoảng độ 3 đến 4 năm nữa thôi. Mà khi đi thì mình cũng không thể nào mà mình mang hết tất cả những cái hệ tủ đấy đi được, nó không phải là những cái tủ rời. Một cái vấn đề nữa bọn mình gặp đấy là khi mà bọn mình làm cái chất liệu này với cả cái màu này thì bên xưởng họ cũng báo là những cái chất liệu của cái màu này, cái màu này nó là những cái màu mà nó rất là cũ rồi. Và bây giờ thì xu hướng mọi người sẽ dùng những cái gam màu xám và những cái gam màu nâu vàng nhiều hơn, và họ không có nhiều cái này ở tồn ở trong kho, cho nên là bọn mình cũng sẽ gặp cái vấn đề về kiểu như là nguyên liệu chưa đủ này, hoặc là cái kiểu màu này nếu về sau ví dụ như đang làm mà bị thiếu thì cũng sẽ rất là dở hơi ở cái đoạn đấy. Cho nên là bọn mình sẽ phải check xem là họ còn hàng hay không với cái khối lượng gỗ mà nhà mình làm. Đó, ngoài cái màu ra, cái vân ra thì còn phải check cả số lượng xem họ còn hàng hay không. Nói chung là rất là nhiều vấn đề.
Đây là những cái mẫu đèn chính mà nhà mình sẽ sử dụng để mà sửa cho lần nhà này. Cái này thì chưa có đèn trang trí nha. Nano Home thì là một cái địa chỉ mà mình mua rất là nhiều những cái loại đèn, ví dụ như là đèn treo ở ngoài bàn ăn này, đèn treo ở ngoài phòng khách, rồi những cái hãng mà bọn mình mua như là Fit Hang Sen hay là Louis Vuitton hoặc là Flush thì mình mua ở bên Nano Home. Những cái này nó những cái đèn nào downlight, chống chói, và nó chỉ khác nhau đúng một điểm là nó có cái góc chiếu khác nhau thôi. Ví dụ như cái đèn mà mình đang cầm đây là có góc chiếu là 24 độ, và mặc dù nhá, khi mà các bạn ốp lên trần âm trần như này, nó là downlight như này, nhưng mà các bạn vẫn có thể xoay nó như thế này để các bạn xoay nó bên trong như thế này đó, để các bạn làm thành đèn spotlight. Còn cái này thì là sẽ có góc chiếu là 50 độ đó. Cái góc chiếu ở đây là khi mà chiếu này nó sẽ tạo thành một góc 50 độ, và chiếu tản đều hơn, rộng hơn. Còn cái này thì có 24 độ thì cái góc chiếu nó sẽ hẹp hơn. Tất cả những cái đèn này thì nó đều có ánh sáng là 3000K, và cái chỉ số hoàn màu của nó, cái chỉ số CRI của nó là trên 90%, cho nên là nhìn nó sẽ rất là trong, nó sẽ rất là đẹp so với cả cái đèn trước đây mà nhà mình sử dụng. Nếu như bạn nào biết về ánh sáng thì đều biết là cái chỉ số hoàn màu của mặt trời, của ánh sáng tự nhiên này mà mình đang quay video này, nó là 100% và nó rất là đẹp và rất là trong. Thì cái đèn này nó có chỉ số hoàn màu là trên 90%. Còn như cái đèn downlight ngày xưa nhà mình sử dụng đây thì nó chỉ có chỉ số hoàn màu là 80% thôi. Đây thì cũng là một cái loại downlight khác, nhưng cái loại downlight này thì là downlight chống ẩm và sử dụng ở trong toilet. Đây là 50M dây LED màu vàng, ánh sáng 3000. Để bọn mình sẽ chạy lại hết toàn bộ những cái LED, để bọn mình sẽ chạy lại toàn bộ những cái LED viền xem. Trong toilet thì đã tháo hết những cái rơm giá kệ, rồi bồn vệ sinh, xong rồi cả bồn tắm, đang khóa nước lại mọi người. Cảm giác năm 2020 ùa về. Bây giờ đang là 16 giờ 44 của ngày 25 tháng 4. Hôm nay thì là sinh nhật của bố Kiên. Và từ sáng đến giờ ấy thì kiểu bọn mình rất là bận. Tại vì ngày hôm nay là một cái ngày mà đầu tiên bọn mình sẽ bắt đầu can thiệp đến phần thô của nhà, tức là xới đất xới cát lên ấy. Cho nên cái ngày hôm nay thì khá là bận, và từ sáng đến giờ thì bố Kiên đang ở bên công trình. Thực sự ý, nói đến sinh nhật thì lúc nào mình cũng muốn làm cái gì đấy nó bất ngờ. Tất nhiên là mỗi năm thì cái bất ngờ nó cũng sẽ mỗi khác, và cũng có thể là không được hoành tráng như những năm trước. Thế nhưng mà dù năm nay bận thì mình vẫn muốn là có bất ngờ cho bố Kiên. Mặc dù là bọn mình đã thống nhất với nhau là biết đợt này bọn mình sửa nhà sẽ bận, hai đứa thống nhất với nhau là sẽ có một chuyến đi du lịch Nhật để mà kỷ niệm sinh nhật. Xong đấy rồi là coi như là đến sinh nhật thì sẽ không cần phải làm một cái gì nữa, bởi vì chồng mình thì rất là biết tính mình, là đến ngày sinh nhật là sẽ kiểu gì cũng phải làm một cái gì đấy. Thế nhưng mà năm nay thì chồng mình đã dặn mình là thôi, năm nay kiểu mình đã đi sinh nhật với nhau ở bên Nhật rồi, nên là em đừng có làm cái gì nữa, bởi vì mình cũng đang rất là bận. Thì mình cũng định là như thế, nhưng mà mình nghĩ rằng là sinh nhật mà mình nghĩ rằng có một cái gì đấy để mà nhớ về cái ngày sinh nhật của tuổi 33 thì mình vẫn muốn làm cho chồng mình hơn. Bây giờ thì chúng mình sẽ cùng nhau đi lấy đồ và trang trí nhé. Và chắc là đây cũng sẽ là cái phút giây hiếm hoi trong ngày để cho mình nói một cái lời chúc mừng sinh nhật đến chồng. Quá là tắc đường luôn, bây giờ phải thật là cấp tốc không là không kịp mất. Năm nay thì mình sẽ trang trí tông màu vàng với cả xám cho bố Kiên. Ở đây cũng có một anh ngày mai sẽ sinh nhật này, cho nên là tối nay tổ chức luôn cùng không?
mua một cái mũ sinh nhật cho bố Kiên đội. Đó. Vì mình biết là ngày hôm nay là một ngày rất bận rộn, cho nên là không có đầu tóc bảnh bao được, sẽ kiểu phải có một chiếc mũ để đội. Vào bông để cho Cam. Chết rồi. Tại sao lại là Happy Birthday Girl? Trời ơi, sự nhầm lẫn tai hại. Con số 33. Đáng nhẽ ra là mình sẽ đi mua cả bánh sinh nhật nữa. Thế nhưng mà tại vì là lúc chiều ấy thì bố Kiên có nhận được một cái bánh sinh nhật từ hai đứa Tròn với cả Ánh ở 22 gửi vào, cho nên là mình không mua bánh sinh nhật nữa. Tại vì mình nghĩ một cái thôi là cũng đủ rồi, đủ để thừa nến rồi. Chắc là cái này thì sẽ không thể thành một vlog được. Nó sẽ ghép vào một chiếc vlog nào đấy trong chuỗi vlog daily ở bên nhà này. Chắc rồi lâu lâu không bơm cái này là đang không biết bơm nào, mà chỉ sợ bơm hỏng một cái thôi là thôi luôn. Này bọn mình đã 33, 34 tuổi hết rồi. Hy vọng là chồng sẽ thích. Tính của vợ chồng mình khá là hướng nội và thiên về gia đình nhiều ấy, cho nên là lúc nào thì cũng thích quây quần bên gia đình nhiều. Nên là cái khoảng thời gian này thì mình nghĩ là bố Kiên sẽ thích dành cái thời gian ở bên gia đình nhiều hơn. Trời ơi, loay hoay một hồi. Trông vậy mà cũng mất gần tiếng đồng hồ luôn. Đến đâu nhỉ? Ôi, tôi vừa để đến đây không mà. Trốn ở trên cầu thang này để đón bố Kiên. Ôi giời. Sâu à? Ôi. Gì thế? Kỳ tâm nến. Đây, để cầm cho mà thắp tiếp. Thắp đi rồi lại mấy chục lần rồi. Mấy chục lần á? Thấy không? Căn bố về. Ngon thế nhở? Sinh nhật bố Cam ơi. Happy birthday tiền chồng yêu. Bố ơi, Đúng rồi, cảm ơn bố. hay nào là đi? Cam ơi, có cả cái ở kia kìa. Ra đây để bố ướp vào nhá. Đây, bố ơi. Căng rồi bố nào. Cam ơi. 1, 2, 3. Uầy. 7 phút mấy chờ. Thế hả? Quay hẳn vlog luôn. Ôi, Khỏi ai đi nhau người dân. chúc mừng sinh nhật ông bố 33 Thank you. tuổi. Cầu kỳ thế. Từ nãy giờ chưa kịp quay, đây mình đã trang trí và sắp xếp bàn mâm cơm hôm nay. Bố mua thêm miếng kimbap. Thế à, bố sợ mẹ bị bỏ đói bố á. Mua cho chắc. Cam đâu rồi? Em quay từ lúc nào ấy? Em cũng mới quay thôi, tại vì là hôm nay cũng không có kiểu quay kiếp được gì, cho nên là tổ chức sinh nhật cho bố một tí. Thank you. Thế là bố Kiên đã 30 mấy tuổi nhờ Cam nhở? 33 tuổi. 33 tuổi. Chết rồi. Vòng bộ không vừa. Kích. Vòng bộ không vừa. Dây. Để đây là xít xoát. Kích.
Đó. I love you. Love you. Chúc mừng sinh nhật bố, chúc bố lên tới 33, chúc bố nhiều mạnh khỏe và chúc bố nhiều ăn sự như ý. Có phải năm mới đâu. Năm mới rồi mẹ. Chúc bố sinh nhật thật là vui vẻ và Ăn sự như ý. nhiều sức khỏe nhờ, quan trọng là nhiều sức khỏe. Và ăn sự như ý. Mẹ Loan chuẩn bị mâm lẩu này. Thank you mẹ. Em chỉ chuẩn bị Thì rõ ràng là cũng phải mua về thì mới có thể ăn được chứ. Kể cả là mua. Happy birthday. Tôi đã 33 tuổi rồi đấy các bác. Cũng đang đập dở, đang dốc cái gạch dở. Đấy, xong rồi tới ra sẽ dốc gạch sàn, xong rồi phía sau những cái xi măng này mọi người làm nhà nhá, khi mà dốc cái lớp gạch cũ đi thì nó sẽ như thế này, nhưng mà nó sẽ có những cái xi măng của cái gạch cũ thì mọi người vẫn phải bảo thợ là dốc toàn bộ cái này đi. Sau đấy thì chúng ta sẽ bả chát trà láng nó mịn màng như thế này. Đấy, khi mà bả chát trà láng rồi sau đấy thì chúng ta sẽ chống thấm. Tuyệt đối cấm là trong toilet là sẽ chống thấm khi mà chưa trà láng tường sàn nhé mọi người. Đấy. 저기 개구리 한 마리가 있네요. Nhưng mà tôi đứng ở đây nhìn từ nãy đến giờ thì thấy ở góc kia hình như có một con ếch ạ. 잊혀질 뻔 했던 우리 말이 스쳐지 나갈 뻔했던 나라 이보다 더 아플 텐데. Mất rồi. Rất hay, rất hay. Rất là hay, mà đây chỉ mới là fan concert thôi nhé mọi người, chưa phải là kiểu concert chính thức nhé. Wow, tuyệt vời. Ôi, hàng về. Đây là những cái đồ mà mình dùng để làm chống thấm đấy mọi người. Đợt này thì mình sửa chính là 2 cái toilet, cho nên là mình có dùng một cái bộ sản phẩm của Sika trong cái đợt sửa nhà lần này cho nó đồng nhất luôn. Thì Sika cũng cực kỳ nổi tiếng về cái việc chống thấm ấy. Mình nghĩ rằng là nếu mà bạn nào mà làm về xây dựng thì chắc là cũng biết rồi. Thì đây là một cái thương hiệu rất là nổi tiếng trong lĩnh vực xây dựng đến từ Thụy Sĩ. Trước đây thì mình có sử dụng keo dán của bên này rồi, mọi người có thể tham khảo cái thương hiệu này trong quá trình mà mọi người sửa chữa nhà cửa nhé. Chào tất cả mọi người, sáng ngày hôm nay cùng mình lên trên nhà để cập nhật xem tiến độ nhà của mình sửa đến đâu rồi nhá. Đây cho mọi người xem quang cảnh nhà mình này. Hôm nay thì thợ đã chuyển gạch lên rồi. Hôm trước thì có đi lại cái đường ống điều hòa. Tại vì là ngày xưa cái đường ống của tòa nhà mọi người nó bị đi ngang quá, cho nên là bây giờ phải đục ở bên dưới và đi ở bên dưới như thế này cho nó thoát ra toilet. Đây cho mọi người xem. Trong toilet này thì đã dốc hết gạch và đã đục đẽo xong xuôi rồi. Đây ví dụ như là những cái đường ống điện để sau này bọn mình cắm những cái bồn cầu thông minh ấy, thì họ cũng đã đi điện rồi đây. Đèn đóm ở trên trần thì cũng đang tháo những cái đèn cũ ra và sau đó thì sẽ cập nhật những cái đèn mới vào. Đó. Ở trong này trong phòng ngủ các thứ, vì bọn mình xác định là bọn mình sẽ làm lại toàn bộ sàn rồi ấy, cho nên là cũng sẽ không cần phải che bạt cái sàn này nữa. Trong toilet này cũng thế. Trong toilet này thì cũng đã xóc hết gạch nọ kia các thứ ra rồi. Bây giờ chúng ta sẽ phải bả chát lại cho nó phẳng phiu. Những cái chỗ này là chưa tỉa tót này.
Đằng sau mình đây là những cái vật tư để chống thấm đấy mọi người. Mình thấy rằng là khi mà sửa nhà hay làm nhà thì cái nhà vệ sinh luôn luôn là một trong những cái phòng phức tạp nhất. Và mình sẽ chia sẻ với các bạn kỹ nhất có thể, cũng như thật là dễ hiểu, để cho mọi người có những cái nguồn thông tin tham khảo, để sau này khi mà mọi người sửa nhà hay là mọi người xây nhà gì đó thì mọi người có một cái nguồn tư liệu nhỏ để mọi người có thể tham khảo ha. Sau khi mà giải quyết tất cả những cái hiện trạng cũ ra thì chúng ta sẽ bắt đầu phải xây mới. Trong phòng toilet ý, thì mình có thay đổi một chút về mặt thiết kế, cho nên là sẽ cần xây thêm một vài những cái đoạn tường này. Ngày hôm nay thì sẽ có khá nhiều việc phải làm đây. Giới thiệu với mọi người nhé, đây là cái Sycamore 100 Ready Mix. Đây là một cái loại vữa trộn sẵn mọi người ạ. Và mình thấy rằng ấy là nếu mà chúng ta sử dụng cái vữa trộn sẵn như thế này thì nó sẽ có rất là nhiều những cái lợi ích. Ví dụ như là tuổi thọ của công trình nó sẽ cao hơn này. Công trình muốn đạt được chất lượng thì không thể nào mà thiếu được cái vữa sạch đâu mọi người ạ. Thì cái vữa khô trộn sẵn này thì được trộn theo đúng những cái tỷ lệ tiêu chuẩn rồi, và đảm bảo là nó sẽ không có tạp chất, dễ sử dụng lắm. Mọi người chỉ cần cho thêm nước vào trộn lên là chúng ta có thể sử dụng được ngay, rồi rút ngắn cái thời gian để mà mọi người thi công, cũng như là tiết kiệm vật liệu với cái chi phí. Mình thấy rằng là có từng bao lẻ như thế này cho nên là nó rất là gọn nữa, cho nên là mọi người có thể tham khảo nhé. Có nhiều cái này xài hay hơn nhiều. Đánh điểm nhiều mấy lần kia. Nghề nghiệp mọi người. Đấy. Tai nạn nghề nghiệp. Thì mình đã có láng một mảng ở bên toilet ngoài. Thì đây mọi người sẽ thấy là khi mà nó khô lên thì trông nó sẽ như thế này. Bên này về sau là một cái hệ vòi sen nhé. Thì bên này là một cái hốc mà mình định để cái dầu gội, sữa tắm nọ kia các thứ ấy. Thì mọi người phải tính toán cái chiều cao. Tại vì là ngày hôm qua ấy, họ xây lên tận trên này cơ. Nhưng mà nếu mà với chiều cao của Cam ấy thì nó hơi bất tiện. Chiều cao của mình hay của mẹ Heo thì ok, nhưng mà tại vì là cái phòng tắm này về sau thì Cam sẽ sử dụng và Cam sẽ tắm ở trong này rất là nhiều, và Cam sẽ tự tắm, tự sinh hoạt vệ sinh cá nhân nọ kia, nên là mình phải hạ thấp cái mức này xuống, nhưng mà cũng không nên thấp quá nữa, tại vì là nó sẽ vướng cái hệ cấp nước và cái hệ vòi dưới này này. Cho nên là các bạn chú ý cái điểm này nếu mà làm một cái hốc nhỏ để cho các em bé ha. Kia mọi người ơi, đây là cái hệ vòi tắm ở cái phòng tắm đứng của bọn mình. Thì hôm nay đã đi ống và đã đi cái hệ vặn viết các thứ ở đây rồi. Nó sẽ hơi lệch một chút, thì cái này khi nào mà thành hình thì mình sẽ giải thích cho mọi người sau ha. Đó. Còn bên này là cái vòi âm của cái lavabo rửa tay, thì mình cũng lắp âm luôn. Đợt này thì hầu như tất cả các thiết bị của gia đình mình thì đều là sử dụng thiết bị âm tường cả. Bây giờ thì mấy anh em mình sẽ quét chống thấm cái chân tường. Thì ở cái chân tường thì mình sẽ dùng cái vữa trộn sẵn này, mọi người, trộn với cả cái này. Cái này là phụ gia Cicalatex. Đó, trộn cái này và mình sẽ quét một cái lớp mỏng ở dưới chân tường nhá. Đây, đầu tiên là trong cái phòng toilet này nhá, mọi người phải dọn hết sạch toàn bộ những cái vữa này, xong rồi những cái chạc, những cái sa bần phụ. Sau đấy thì bây giờ chúng ta sẽ đi thấm những cái chân tường. Vì cái chân tường này xây bằng gạch ấy mọi người, cho nên là mọi người sẽ phải để nó cao lên khoảng tầm 20 đến 30 phân như thế này. Thì sau đó thì sẽ trộn vữa với cả cái thành phần latex đấy, cái phụ gia latex đấy để mà chết cái chân tường này ha. Mình phải nhấn mạnh lại một cái lần nữa, đấy là cái việc mà chống thấm chân tường này thì nó rất là quan trọng. Cho nên là mọi người khi mà làm nhà tắm chú ý phải làm cái bước này nhá. Cái Cicalatex này ấy, thì được trộn với cả xi măng hoặc là vữa xi măng cát nhằm mà tăng cái tính kết dính cũng như là khả năng chống thấm. Nhưng mọi người chú ý là chỉ pha một cái lượng vừa đủ thôi. Tại vì là nếu mà chúng ta pha quá nhiều thì cũng không phải là tốt đâu. Tại vì như thế nó sẽ làm cái kết cấu nó bị giòn, nó bị vỡ mọi người. Cho nên là phải có cái tỷ lệ hợp lý khi mà mọi người trộn với cả cái lượng cát với cả cái lượng xi măng nhá. Thường thì cái khoảng cách mà để chúng ta chét chống thấm chân tường này nó sẽ rơi khoảng tầm từ 30 đến 35 phân. Các anh thợ sẽ chét cái hỗn hợp vữa xi măng đã có trộn phụ gia chống thấm này lên trên tường, chét phẳng đi. Sau đó thì mọi người sẽ phải trải một cái lớp lưới thủy tinh. Cái lưới thủy tinh này thì sẽ phải trải một cái góc 90 độ giữa sàn với cả tường. Sau đó thì sẽ pha loãng xi măng lăn đè lên cái lưới thủy tinh này để cho lưới nó bám vào tường với cả sàn. Làm như thế này thì nó sẽ tăng được cái tính liên kết giữa sàn với cả tường.
thì sẽ đến một cái bước rất là quan trọng khi làm nhà tắm, đấy là cán sàn. Thì cán sàn ở đây ấy là mình đã đổ cái vữa sạch ra này, sau đó thì trộn với cả nước tạo thành vữa, sau đó thì sẽ trộn thêm cái chất phụ gia Cica Latex chống thấm vào để cán sàn nhé. Tất nhiên là sau bước này thì chúng ta vẫn phải cần quét một lớp chống thấm nữa, nhưng mà ở lớp này thì cái sàn nó là một cái nơi rất là quan trọng của toilet mọi người ạ. Cho nên mọi người bắt buộc phải cán cái sàn này mà có phụ gia chống thấm nhá. Mọi người chú ý cái này nha, nếu mà làm kỹ ra là phải như vậy. Khi đổ một cái chất phụ gia Cica Latex vào nó sẽ có màu trắng như này mọi người. Sau bây giờ chúng ta trộn và chúng ta sẽ cán sàn thôi. Ở kia thì các anh thợ đã lấy cái cao độ để mà cán nó dốc về những cái phễu thoát sàn. Đây, bên trong kia thì là cái chỗ phòng tắm đứng mọi người, thì cái sàn ở trong đó sẽ phải thấp nhất. Ở cái góc này mọi người nhìn thấy không? Nó là một cái góc phễu thoát sàn, cho nên chỗ đấy sẽ phải là chỗ thấp nhất của cả cái nhà tắm này. Còn các anh thợ thì đang lát ở bên ngoài này. Cán sàn nó phẳng bên kia thì chúng ta ốp gạch thôi. Bây giờ mình sẽ để cho các anh thợ ở bên trong để cán sàn nhé. Sau khi mà trộn cái phụ gia chống thấm đấy xong ấy mọi người, sau đó thì cán sàn phẳng phiu rồi. Mình đang bảo anh thợ là cố gắng trong ngày hôm nay là sẽ cán sàn cái toilet nhỏ đấy trong buổi sáng và để chiều nó khô, và sẽ chiều chống thấm luôn để ngày mai là ngày nghỉ, sẽ có thứ bảy chủ nhật 2 ngày nghỉ không được thi công, để 2 ngày đó để cho cái phòng tắm mình nó khô hoàn toàn đi. Sau đó thì sẽ ốp lát gạch. Một chút nữa thì cái gạch mà mình ốp tường với ốp sàn toilet sẽ lên, thì mình sẽ quay cho các bạn xem ha. Cái phân gạch toilet mà lần này bọn mình chọn màu như này đi mọi người. Đó, cái màu như thế này. Sau đấy thì cái gạch này khổ rất là lớn là 60m2, thì ốp trong toilet thì tha hồ ít ron nhé, đúng như cái mong muốn của vợ chồng mình. Sàn ở toilet này nó đã khô rồi mọi người, thì đi được ngon lành phẳng phiu. Và bây giờ đến một cái bước quan trọng nhất khi mà chúng ta làm toilet, đó chính là chống thấm ha. Cái này thì nó là Cica Top 109 Seal. Thì cái này nó sẽ gồm hai thành phần là thành phần A và thành phần B, thì sẽ trộn với nhau. Đây là thành phần A này mọi người, còn đây là thành phần B. Cái này thì mọi người cũng phải hỏi bên xây dựng ấy là muốn làm ở cái gốc lăn hay là gốc chết nhé. Ở đây cái này khi mà pha ra theo tỷ lệ đã được in trên bao bì thì sẽ có thể dùng con lăn để mà lăn được. Trên này thì người ta có trưng mượn. Vâng, đây trên này là có cái thành phần đấy mọi người. Thành phần A, thành phần B là 1, 2 theo khối lượng này. Khi mà trộn đều hai cái thành phần với nhau thì mọi người sẽ lăn lên tường ở trong toilet và sàn nữa. Đấy, lăn như này giống như mọi người lăn sơn. Nhưng mà lăn là kể cả trên tường mọi người phải lăn cao nhá, chứ không phải là chỉ lăn thấp ở dưới đâu. Bởi vì là ở trên tường cao như này thì vẫn có thể bị văng nước vào ấy. Có nhiều nhà người ta lăn tận trần đấy nhỉ anh nhỉ? Có chỗ bồn tắm, đi đúng không? Tắm rồi. Đây ví dụ thường thường chung cư người ta lăn chỉ có tầm này này. chỗ khu tắm này mọi người sẽ phải lăn lên tận trần. Cái bồn tắm nước như này thì phải lăn lên tận trần luôn, bởi vì ở trên nước có thể văng được ấy. Ở những cái nơi ẩm ướt ý, thì đây là một cái bước rất là quan trọng, cho nên là mọi người nhớ là phải làm thật là cẩn thận nhé. Cá nhân mình ý, thì mình nghĩ rằng là nên chọn những cái sản phẩm nào mà nó là gốc lăn, thì chúng ta sẽ thi công nó nhàn hơn cũng như là nhanh hơn. Cái loại mà mình dùng ý, thì có tên là Cica Top 109 Seal VN, thì có khả năng phủ và bám dính rất là tốt, nó không độc hại cũng như là an toàn cho người sử dụng, chống thấm tốt cực mọi người ạ. Và mọi người có thể chống thấm những cái khu vực ẩm ướt nhiều như là nhà vệ sinh này, hồ bơi hay là bể nước. Vâng, thôi được rồi, ốp dọc ạ, ốp dọc nhé, mọi người ốp dọc cho em. Đây mọi người, cái phần tường mà đã chống thấm ấy, mà cái phần tường màu đậm hơn mọi người nhìn thấy rõ, nó sẽ hơi bóng bóng. Còn cái này thì nó sẽ là một lớp để mà nó che đi cái thấm nước xuống sàn bên dưới. Phễu thoát như này thì sẽ chống thấm sau khi mà ốp vạch các thứ đi, xong rồi sẽ đổ đầy cái phần này sau. Đó. Nói chung là ở cái quá trình dán gạch như thế này nó cần cái sự tỉ mỉ rất là nhiều, bởi vì là ngoài cái vấn đề là cái gạch nó phải thẳng hàng, cái ron nó phải đẹp và xong nó còn theo cái độ dốc của sàn, xong rồi nó còn phải theo cái hướng cái chiều gạch là bạn muốn xoay ngang hay là xoay dọc, nó cũng sẽ tạo ra những cái hiệu ứng khác nhau. Cho nên là hôm qua mình đã ngồi phân vân khá là nhiều là hôm nay sẽ dán gạch dọc hay là dán gạch ngang. Hôm nay khi mà lên test thực tế thì chắc là khả năng là mình sẽ dán dọc. Và dán gạch 200 HP này thì mọi người chỉ việc trộn cái hỗn hợp bột này với cả nước là xong. Đấy.
Mọi người chú ý này là có rất là nhiều những cái loại keo dán gạch, và nếu mà các bạn dùng cái loại mà không đúng với cả cái khu vực mà các bạn cần ý, thì khó mà tối ưu được hiệu quả lắm nhé. Keo dán gạch mà mình dùng thì có tên là Sika Ceram 200HP. Cái này thì có thể dùng cho cả những cái khu vực ẩm ướt với cả ngoài trời luôn. Mình dùng cho toilet mà, cho nên là mình chọn cái loại này. Cái này thì nó là gốc xi măng nhé, bám dính rất là tốt với cả ổn định. Và quá trình thi công thì rất là đơn giản, mọi người thấy đấy, chỉ cần trộn với nước thôi là chúng ta có thể sử dụng ngay được rồi. Cái lý do để bọn mình sửa cái nhà vệ sinh như thế này thì ngay từ đầu bọn mình đã chia sẻ với mọi người là bọn mình sẽ ốp những cái loại gạch to bả và nó ít ron nhất có thể ấy. Cho nên là mình cũng sẽ phải chọn cái loại keo dán gạch nào mà nó có cái độ bám dính rất là tốt. Cũng như là trước khi mà dán lên tường thì bọn mình cũng phải ướm những cái viên gạch này là sẽ ốp theo chiều dọc hay là ốp theo chiều ngang. Tại vì ốp kiểu gì thì nó sẽ tạo một cái hiệu ứng nó khác nhau. Cái gạch to này thì thi công nó sẽ khá mất thời gian, tại vì ngoài cái vấn đề kiểu yêu cầu nó phải thẳng hàng đẹp đẽ ra thì nó còn phải căn với cả sàn nữa, cho nên là cũng tốn công lắm đấy mọi người ạ. Đợt này thì bọn mình cũng sẽ quyết định là đổi màu sơn tường luôn, tại vì là cái màu cũ của mình ấy thì về cơ bản là mình thấy màu này nó vẫn xinh, nhưng mà bọn mình muốn chuyển sang cái tông nó hơi nhà hơn một tí. Mọi người thấy là về cơ bản nó không khác nhau quá nhiều về cái tông màu, nhưng cái sắc độ cái này thì nó sẽ hơi nhả vàng hơn sang một tí này. Màu này là cái màu mà bọn mình sơn như cửa hàng luôn, nhưng mà không hiểu sao sơn ở ngoài cửa hàng màu nó rất là dày với cả đậm ấy. Trắng hơn đấy. Còn tất nhiên là so với ở trần nhá, mà nó cũng khác nhau nhé, chứ không phải trắng đâu. Khi mà sơn tổng thể thì cảm giác nó trắng hơn. Còn màu này cũng thế, nhưng mà nó sẽ ngả ấm hơn, bởi vì sau này mình sẽ còn kiểu bật đèn vàng lên nữa. Ánh sáng 3000 nó sẽ làm cho cái nó ấm hơn nữa. Như lúc mình có quay cho mọi người ấy là hôm nay là đang bắt đầu cái quá trình dán gạch. Đấy, thì dán gạch ở trong này được này chắc chắn được gạch. Mọi người có thể nhìn thấy gạch 6m2 rất là to, cho nên là chắc chắn là sẽ rất là ít ron. Đấy, thì bọn mình hy vọng rằng là khi mà lên cái tổng thể thì nó sẽ đẹp. Và cái sàn ấy, bọn mình cũng dùng cái loại gạch như thế này luôn, cho nên là tường với cả sàn nó sẽ cùng một cái tông màu. Và cái ron, cái keo để mà chiết ron thì mình cũng đã tự đặt mua theo cái tông màu, tại vì cái keo chiết ron này có nhiều màu lắm. Thì để 1-2 hôm nữa, 2-3 hôm nữa khi mà cái keo này nó khô, bắt đầu quá trình chiết ron thì mình sẽ cho mọi người xem cái keo chiết ron thì nó màu là có tên cả cái gạch này không nhá. Anh chơi nguyên viên ngoài còn cái tép nhét ở trong. Rồi, tép nhét trong rồi về sau cái bên này cũng là sẽ giấu hết cái tép nhỏ vào góc đúng không? Viên nguyên đây, tép ở trong. Vâng. Trước viên nguyên đây còn đâu thừa thiếu cuối vào trong. Nói chung là anh cứ làm cho em những cái chỗ nào ví dụ tường ngoài cái thứ này nó là cái viên nguyên. Phía ngoài này mà tép 5 phân hay 6 phân là bật liền. Không đi va trông nó vụ lắm. Anh giấu hết cho em vào bên trong nhá. Hôm nay là ngày bao nhiêu? Hôm nay là ngày 20 tháng 5. Hôm nay thì bọn mình đã đến giai đoạn mà gần như là phần thô đã hoàn thành xong, và bây giờ bọn mình đang chuốt lại những cái về phần nội thất để mà bắt đầu thi công phần nội thất như là tủ gỗ các thứ. Đó, thì bây giờ đang ngồi chuốt lại, ví dụ như là những cái phần vị trí nào cần sửa đổi hay như nào đấy lần cuối. Có điều gì muốn nói? Đây, mọi người, ngày xưa gọi là trình độ design làng, nên là bây giờ ví dụ cái trong cái bản vẽ nội thất đi, kiểu những cái ô ở chỗ này thì mình nốt lại cho họ, sau đấy mình sẽ nói chuyện với cả bên nội thất một lần cuối. Với cả đây ví dụ như là trên này ban thờ này đó, mình sẽ muốn là cái tủ như thế nào, bỏ cái kệ bây giờ của người ta, cái chiều cao mình mong muốn là thứ như thế nào, design bên ngoài xong rồi design bên trong, xong rồi mình có những cái take note cho họ để họ làm đúng được như cái ý mình ấy. Thực ra ấy, thì trên cái bản thiết kế này về cơ bản là bọn mình rất là ưng rồi, nhưng mà mọi người biết đấy là mình là người trực tiếp sử dụng, cho nên là mình sẽ biết là cái vị trí ví dụ như là ổ điện này hay là những cái thao tác của mình trên những cái tủ này nó như thế nào. Thì mình nghĩ rằng là khi mà mọi người thiết kế nhà ấy, thì một trong những cái điểm quan trọng nhất đấy là mọi người nên hình dung ra được là khi mà đi vào sử dụng thì mình sẽ sử dụng cái khu vực đấy cho việc gì như thế nào. Đó, ở đây thì bọn mình đang trong cái quá trình sửa nhà, cho nên là bọn mình rất là hiểu được cái mà mình cần là gì. Đó, còn nhiều khi mình cứ kiểu như là chỉ nghe từ một phía là ở bên thiết kế họ sẽ định cho mình làm cái này cái kia, nhưng mà nó không trên thực tế sử dụng của mình ý, thì đến lúc mà mình vào sử dụng thì mình cảm thấy là nó sẽ khá là bất tiện. Nhìn sơ bộ qua đây là mọi người thấy là đợt này thì bọn mình có thay đổi cái bồn cầu ở trong toilet ở phòng ngủ master. Đấy là bọn mình có làm cái bồn cầu treo. Thực ra khi mà quyết định làm cái này thì bọn mình đã
tham khảo rất là nhiều. Có người thì bảo là nên làm, có người thì không. Đấy, rồi bọn mình cũng đi ra bên hãng để họ tư vấn là xem là ở những cái ưu khuyết điểm như thế nào. Thế nhưng mà cuối cùng ý thì bọn mình thấy rằng là không có cái gì bằng việc là mình phải tự trải nghiệm đó. Và nếu như mà mình cứ kiểu suốt ngày mình băn khoăn là có nên làm hay không, không nên làm, không làm thì tiếc, mà làm thì cứ bị lo, thì tốt nhất là mình cứ trải nghiệm và mình chọn cái phương án tốt nhất. Cái gọi là cái thành phẩm cuối cùng để cho mọi người xem nhé. Bọn mình sẽ chia sẻ kỹ hơn mọi người nha. Ở cái phòng toilet master này thì cũng đã ốp lát xong hết rồi mọi người. Tất cả những cái tường này thì về sau nó sẽ là cái hậu của cái tủ, cho nên là không cần phải ốp gạch. Đó, sau khi mà ốp xong thì trông cái nhà tắm sạch cực. Kiểu tiếp mình còn đi ron nữa, cho nên là đi ron sáng màu nữa, đi ron trắng sáng màu, cho nên là nhìn cái phòng tắm này nó sẽ lại càng sạch hơn. Đây mọi người có thể thấy ví dụ như là những cái hệ thống vòi nước, vòi lavabo rửa tay này mình đã đi âm xong xuôi rồi. Rồi vòi cho bồn tắm tất cả đều cũng đã đi âm rồi. Đó, thì cái này mình đã xử lý, và khi nào xong xuôi toàn bộ toilet thì lúc đấy mới lắp các thiết bị lên. Ở đây thì mình cũng có đi một cái dây điện nhỏ để cho những cái hốc này nó cũng sẽ có đèn, nhìn nó cũng sẽ trang trí đẹp hơn. Nói chung là khi mà nhà tắm lên cái tông gạch như thế này mọi người nhìn nó rất là đẹp, rất là sạch. Cái gạch to bản đấy, cho nên là tất nhiên là nó sẽ cảm giác là nó không bị rối mất cái gạch thẻ trước đây. Cho nên là tất nhiên là cái này nó tùy vào thời điểm thôi. Thời điểm bây giờ thì bọn mình lớn hơn, bọn mình thích những cái gì mà nó phẳng phiu, nó trơn tru hơn thì bọn mình sẽ đi theo cái style này. Về sau thì khi mà mình nhấn nhá những cái đồ trang trí decor thì nó sẽ vẫn mang được cái bản sắc của riêng gia đình. Tóm lại hai cái phần nặng nhất, hai cái toilet nặng nhất là hai cái phần sườn nặng nhất thì gần như là đã hoàn thành rồi, cho nên là cũng có thể yên tâm một phần nào. Cái keo này mình dùng để chip ron thay cho cái xi măng các thứ ngày xưa ấy mọi người. Đây, sau khi mà nó khô ấy, thì sau khi mà chip vào cái đường ron xong này, chúng ta miết để cho nó đầy hết cái đường ron này, cho nó thấy những cái keo dư này rất là dễ. Mọi người chỉ cần bóc ra như thế này. Đó. Ta dùng dao bọc giấy, chúng ta cứ thao tác làm sao cho mọi thứ nó gọn gàng. Những cái keo thừa này là chúng ta xong cái ron. Sau cái bước ốp lát gạch các thứ ở phần thô ở cái toilet này xong xuôi thì sẽ xử lý đến thô của phần chân. Cái chân ở ngoài phòng khách ấy thì đã định vị xong và khoan xong lỗ đèn rồi, cũng như là phá xong tất cả những cái chân ở ngoài phòng khách, cũng như là làm cái tấm phòng làm việc, cái ngăn phòng làm việc của mình với cả phòng màu cam rồi, nên là cũng hòm hòm. Thôi điều chú tám mấy cái lọ phân luôn. Mai không làm nữa rồi. Điều chú cứ về chú pha với nước nhé. Ở đằng sau người ta có dạy đấy. Vâng. Tại vì nhà chú có vườn cây rồi, cái này càng tốt, cảm ơn nhá. Vâng, không có gì ạ. Nhưng mà ý cháu là khám có làm sao không ấy? Anh bị thái hóa trong sông cổ rồi, anh chèn xuống cái dây thần kinh, anh chèn xuống cái cánh tay này. Mình bác sĩ bảo đi vật lý trị liệu. Nói thế chính là làm nhà cháu loanh quanh gần tháng ấy, nhanh rồi nhanh. Mọi người nhìn thấy ở bên trong cái hốc rèm này không? Nó là cái màu trần cũ. Đấy, hốc rèm này là màu trần cũ, còn đây là cái màu trần mới. Và hôm nay các bạn đang sơn thì nó khác nhau mà. Đó, khi mà lên đèn thì nó sẽ vẫn kiểu trắng trắng nhưng mà nó sẽ dịu hơn. Đây, thì cái mảng này là rõ nhất. Nhìn cái mảng này là rõ nhất. Là ở dưới chân này là màu trắng này, ở giữa này là cái màu tường cũ của mình, còn đây ở trên là cái màu tường mới. Nhìn cái nhà mình nó sẽ âm cúng với cả nó dịu đi. Đợt này thì bọn mình sơn cái chân ấy, nó sẽ màu hơi ngả vàng chứ nó không phải là trần trắng nữa. Nhìn rất là đẹp. Đấy. Còn bên trong này, ui giời, ánh sáng rất là đẹp, mọi người thấy không? Nhìn cái phòng vệ sinh nó sáng sủa và nó sạch sẽ hơn rất là nhiều đúng không? Đấy, thì hôm qua sáng nay thì các anh thợ đã chít ron và đã cạo bớt những cái keo thừa ra rồi. Nhìn phòng vệ sinh rất sáng sủa.
Cái tòa nhà nó nứt từ bên ngoài mọi người, thì cái nước mưa nó sẽ thấm vào cái khe này, nó ngấm vào bên trong nhà mình. Thì cách đây 4 năm thì mình cũng đã bảo bên tòa nhà người ta xử lý cái vết nứt ở bên ngoài rồi. Nhưng mà dần dần theo thời gian, theo 4-5 năm sau thì cái vết nứt này nó sẽ vẫn có và nó thấm vào trong nhà. Cho nên đợt này khi mà sửa nhà ấy, thì bọn mình cũng sẽ phải chủ động chống thấm từ bên trong này. Đó, còn sau thì vẫn phải bảo tòa nhà là chống triệt để là từ bên ngoài trám những cái khe nứt đấy. Trong quá trình mà nhà mà chúng ta sử dụng thì chắc chắn là nó sẽ không thể nào tránh khỏi những cái khe nứt, rồi dần dần những cái khe đó nó sẽ bị thấm nước các mọi người. Cho nên là mọi người phải dùng keo trám khe nhé. Cái loại keo này thì nó sẽ sử dụng được ở rất là nhiều những cái bề mặt và có độ bám dính rất là tốt. Mọi người có thể trám những cái khe như là khe cửa sổ này, khe ống thoát nước này. Sau này khi mà mình lắp những cái thiết bị vệ sinh như là bồn cầu hay là bồn tắm ấy, thì mình cũng sẽ sử dụng cái loại keo này để mà dán ống thoát nước này, dán ống thoát bồn cầu hoặc là ống thoát bồn tắm. Nói chung là khi mà trám những cái khe nứt này thì các bạn phải rất là cẩn thận và chú ý nhé. Tại vì nhiều khi nước nó cứ thấm từ từ ngày qua ấy, nó sẽ bị mốc ở bên trong nhà. Cho nên là các bạn phải làm những cái thao tác này là chít keo những cái khe nứt hoặc là những cái khe mà nối giữa ban công, bạch lang ở bên ngoài với căn nhà ở bên trong mình. Làm như vậy đi thì nó sẽ không bị nước mưa. Thế thì khi nó là nước mưa hay nước tưới cây nó sẽ ngấm nước vào trong nhà, gây ảnh hưởng đến sàn với các tường ở trong nhà nhé. Lúc mà sửa nhà ấy thì bọn mình cũng nói là bọn mình sẽ cũng có sửa cái khu vực ban công này làm sao cho nó gọn ghẽ và sạch sẽ hơn. Bọn mình thấy rằng là đằng nào cũng lanh tanh bánh hết rồi, cho nên bọn mình quyết định là bọn mình sẽ đầu tư vào cái ban công mình luôn. Bởi vì nghĩ ra ấy, thì cái ban công nhà mình nó được một cái ưu thế là nó khá là rộng. Đây cũng là một cái khu vực mà cả gia đình đều sinh hoạt, chứ nó không chỉ đơn giản là mình trồng cây và mình để nó ở đấy thôi. Nên là bọn mình quyết định là lần này thì bọn mình sẽ đầu tư luôn. Thì lúc đầu là mình tính là mình sẽ tự tay mình mua cây về mình trồng hết các thứ, nhưng mà như thế thì nó sẽ không có đạt về cái đúng cái kiểu thẩm mỹ như mình mong muốn được. Vì chắc chắn là mình không thể lành nghề được bằng với những người chuyên nghiệp rồi, đúng không? Cái thứ hai đấy là một cái hệ thống tưới tiêu là một cái rất quan trọng để mình có thể duy trì được một cái ban công mà nó luôn luôn đẹp. Thế nên là mình nghĩ là thôi mình sẽ có một bên chuyên nghiệp tham gia vào luôn ngay từ đầu để cho mình đỡ về sau này mình bị chắc vá quá. Thì hôm nay thì mọi người thì thấy là các bạn đã lên đo đạc các thứ rồi, và hứa hẹn là cái ban công mình cũng sẽ có một sự lột xác rất là lớn. Sau quá trình 4 năm sử dụng, bọn mình biết là bọn mình cần những cái ổ điện nào, những cái công tắc nào giữ lại, những cái ổ cắm nào giữ lại. Ngoài này thì mọi người có thể nhìn rõ hơn, ví dụ như là ở ngoài cái tường này thì mình sẽ cần là ví dụ như là thay vì một cái ổ cắm giữa như ngày xưa thì phải bố trí thêm theo cái nhu cầu sử dụng của gia đình. Xong rồi ở bên này đó thì vị trí ổ cắm như thế nào cũng bổ sung thêm. Nói chung là cái này ấy, là nếu mà chúng ta mua nhà mới và chúng ta chưa sử dụng thì chúng ta đôi khi sẽ không biết được hết cái công năng mà mình mong muốn. Nhưng bọn mình đã ở một thời gian rồi thì đây là những cái mà bọn mình cần. Thì mọi người có thể thấy rằng là cái style nhà của mình bây giờ nó sẽ là một thiên về tông gỗ rất là nhiều. Đấy cũng là một trong những cái ước mơ của bọn mình, đấy là có một cái căn nhà nó là một cái căn nhà gỗ. Đấy, và mình có thể biến cái ước mơ đấy nó sớm thành hiện thực hơn, không phải là ở cái nơi nào nó sang thành phố mà ngay trong thành phố thôi thì bọn mình vẫn có thể tận hưởng một cái căn nhà nó ấm cúng như thế. Giống như là nhiều khi mình đi nghỉ dưỡng ấy thì cái cảm giác của một căn nhà nó full gỗ như thế nó mang lại cho mình rất là bình yên ở trong chính cái căn nhà của mình. Mọi người biết đấy là bọn mình quay chụp ở nhà rất là nhiều, và những cái yêu cầu quay chụp bọn mình lúc nào nó cũng phải là một cái căn nhà nó thật là trắng sáng, sạch sẽ, nhiều ánh sáng tự nhiên và nhiều mảng tường trắng. Khi mà mình chuyển sang cái style này ấy, thì nó sẽ phải đánh đổi với việc là khi mà mình có làm việc tại nhà, mình quay chụp tại nhà thì nó sẽ không có phù hợp quá. Nhưng mà mình suy nghĩ rất nhiều mọi người ạ, bởi vì là quan trọng nhất là mình làm việc để mà mình tận hưởng cuộc sống mà. Cho nên mình nghĩ rằng là thôi mình sẽ cân đối nó lại, và làm việc thì làm việc cả đời. Còn cái việc mà mình tận hưởng cái cảm giác ở trong căn nhà mình thì nó sẽ không thể nào mà đánh đổi được bằng những cái đấy. Nên là bọn mình vẫn quyết định rằng là sẽ phủ full gỗ cả cái căn nhà này, chứ nó sẽ không phải là những cái mảng tường trắng, những cái khu vực mà nó kiểu như những cái studio xinh xắn để bọn mình có thể chỉ có phục vụ cho việc quay chụp thôi. Bọn mình rất là nhớ cái view nhà này của bọn mình rồi mọi người ạ. Mọi người nhìn cái view này có tuyệt vời không? Nhìn trời mây rất là tuyệt vời. Bọn mình nghĩ rằng là ở tập tiếp theo ấy nó sẽ là cái tập hoàn thiện căn nhà này của bọn mình, chứ không có cập nhật cái tiến độ công trình nữa, để mà cho mọi người có thể thấy được cái thành quả của bọn mình sau khi bọn mình sửa nhà như thế nào. Và ở clip sau ấy thì bọn mình sẽ nói rõ hơn là lý do tại sao bọn mình lại chọn đèn này, lý do tại sao bọn mình lại chọn gạch này, lý do tại sao bọn mình lại sửa cái này sửa cái kia, để cho mọi người có thể hình dung ra được rõ nhất nhá. Tại vì nhá, để có một cái thành quả mà nó
được đẹp đúng ý mình ý, thì chắc chắn là cái khâu thi công là khâu rất quan trọng. Mọi người có thể thấy trong vlog này thì bọn mình đồng hành với cả bên thi công cũng tương đối là sát từ cái việc là chọn nguyên vật liệu cho đến cái việc là vấn đề thi công như thế nào. Thì cái điều mà bọn mình muốn nói ra là đó, để mà có một cái thành quả đẹp thì không chỉ là mình có một kiểu đội ngũ thi công tốt, một cái vật tư thật là chất lượng, mà mình cũng phải là đồng hành với cả mọi người và chia sẻ những cái mong muốn của mình cũng như là giám sát để mà mình có được cái kết quả tốt nhất ý. Thì mình nghĩ đây là một cái rất quan trọng khi mà mọi người sửa nhà, mà bọn mình muốn là đó, khi mà mọi người mà đang chuẩn bị sửa hay là sắp tới mọi người có định sửa nhà thì đây là một cái lưu ý rất lớn. Chứ còn tất nhiên là khi nhìn cái thành quả cuối cùng thì lúc nào nó cũng sẽ lung linh đẹp rồi, nhưng mà để có cái đấy thì đây chính là cái nền, và bọn mình muốn là sẽ chia sẻ cho mọi người kỹ hơn nữa. Nhưng mà chắc là đến đây thì cũng đã là đủ rồi, vì sau này khi mà có thành quả thành hình thì bọn mình sẽ càng chi tiết hơn cho mọi người. Và cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã đồng hành với bọn mình trong cái quá trình mà bọn mình sửa nhà qua. Ở video này chắc tương đối là dài. Ok. Kết thúc ở đây. Ok. Hẹn gặp lại mọi người ở thành quả nhà cùng bọn mình cuối cùng nhé. Bye bye.